Có một điều rất ít người để ý, nhưng lại đang âm thầm định hình lại sức mạnh hải quân Mỹ. Đó là trong khi cả thế giới vẫn mải nhìn vào những tàu sân bay khổng lồ, những chiến hạm đồ sộ hay các loại vũ khí tối tân, thì Mỹ lại lặng lẽ đầu tư vào một thứ hoàn toàn khác, không ồn ào, không phô trương, thậm chí nhỏ đến mức nhiều người còn không coi đó là sức mạnh quân sự. Những con tàu nhỏ bé, không tên tuổi, không xuất hiện trên truyền thông, nhưng lại được giao những nhiệm vụ nguy hiểm nhất, nhạy cảm nhất và quyết định cục diện nhiều chiến dịch mà công chúng không bao giờ được biết đến. Vì sao Mỹ lại đặt niềm tin vào những con tàu như vậy? Vì sao trong kỷ nguyên vũ khí siêu thanh và chiến tranh công nghệ cao, thứ được ưu tiên lại là sự nhỏ gọn, linh hoạt và bí mật? Và điều đó nói lên điều gì về cách chiến tranh hiện đại đang thực sự vận hành? Câu chuyện hôm nay không chỉ nói về tàu chiến, nó nói về cách quyền lực đang thay đổi hình dạng. Nếu bạn muốn hiểu rõ vì sao những con tàu tưởng chừng nhỏ bé ấy lại có thể ảnh hưởng đến cả bàn cờ chiến lược toàn cầu, hãy tiếp tục theo dõi đến cuối video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh Sức mạnh Thế giới để cùng nhau giải mã những chuyển động quyền lực đang diễn ra sau hậu trường thế giới hiện đại. Nếu nhìn lại lịch sử hải quân thế giới, trong suốt gần một thế kỷ, sức mạnh trên biển gần như được đo bằng kích thước. Ai có tàu sân bay lớn hơn, ai có nhiều tàu hộ tống hơn, ai sở hữu hỏa lực mạnh hơn, người đó được coi là kẻ kiểm soát đại dương. Nhưng trật tự đó đang thay đổi. Chiến tranh hiện đại không còn diễn ra theo cách hai hạm đội đối đầu trực diện giữa đại dương. Thay vào đó, nó dịch chuyển về những vùng nước hẹp, những khu vực ven bờ, những nơi mờ nhạt giữa hòa bình và xung đột. Ở đó, ranh giới giữa quân sự và dân sự trở nên mong manh, giữa hiện diện và tấn công chỉ cách nhau một quyết định. Chính trong không gian ấy, những con tàu khổng lồ bắt đầu bộc lộ điểm yếu. Chúng mạnh, nhưng chậm. Chúng uy lực, nhưng dễ bị theo dõi. Chúng gây răn đe, nhưng lại thiếu linh hoạt trong những tình huống cần phản ứng nhanh, chính xác và kín đáo. Trong khi đó, bản chất của chiến tranh hiện đại lại đang thay đổi theo hướng hoàn toàn ngược lại. Ngày nay, một cuộc đối đầu không cần nổ súng vẫn có thể tạo ra áp lực chiến lược. Một cuộc xung đột không cần tuyên bố vẫn có thể làm thay đổi cán cân khu vực. Và một hành động nhỏ, nếu diễn ra đúng lúc, đúng chỗ, có thể tạo ra hiệu ứng lớn hơn cả một hạm đội. Đó là lúc khái niệm tác chiến vùng xám ra đời. Ở vùng xám đó, không có ranh giới rõ ràng giữa hòa bình và chiến tranh, không có chiến tuyến cố định, không có tuyên bố chính thức, chỉ có sự hiện diện, theo dõi, răn đe và sẵn sàng can thiệp trong im lặng. Và chính tại đây, những con tàu lớn trở nên kém hiệu quả, bởi vì chúng không thể hiện diện ở mọi nơi cùng lúc, không thể hoạt động bí mật, không thể linh hoạt trước các tình huống nhỏ, nhưng liên tục. Ngược lại, những phương tiện nhỏ, nhanh, ít bị phát hiện lại trở thành công cụ lý tưởng. Đây là lúc tư duy hải quân truyền thống của Mỹ bắt đầu thay đổi. Thay vì tập trung toàn bộ sức mạnh vào một vài cụm tàu lớn, Mỹ chuyển sang xây dựng một hệ thống phân tán, một mạng lưới gồm nhiều lớp, nhiều phương tiện, nhiều cấp độ tác chiến, có thể hoạt động độc lập nhưng kết nối chặt chẽ với nhau bằng dữ liệu và thông tin thời gian thực. Trong hệ thống đó, tàu sân bay vẫn tồn tại, nhưng chúng không còn là trung tâm duy nhất. Vai trò trung tâm đang dần chuyển sang những đơn vị nhỏ hơn, linh hoạt hơn, khó bị phát hiện hơn, và quan trọng nhất, có thể hiện diện ở những nơi mà tàu lớn không thể, những vùng nước nông, những eo biển hẹp, những tuyến hàng hải đông đúc, những khu vực nhạy cảm về chính trị. Ở đó, sức mạnh không nằm ở việc ai bắn mạnh hơn, mà nằm ở việc ai nhìn thấy trước, ai tiếp cận trước, và ai kiểm soát được không gian mà đối phương chưa kịp phản ứng. Chính mâu thuẫn này đã tạo ra một bước ngoặt chiến lược. Mỹ nhận ra rằng nếu tiếp tục dựa vào mô hình hải quân truyền thống, họ sẽ gặp bất lợi trong những cuộc xung đột cường độ thấp nhưng kéo dài. Những cuộc xung đột không tuyên chiến, không có mặt trận rõ ràng, nhưng lại bào mòn ảnh hưởng từng ngày. Và đó là lúc một thế hệ phương tiện mới ra đời, không nhằm phô trương sức mạnh, không nhằm áp đảo đối thủ bằng hỏa lực, mà để hiện diện đúng chỗ, đúng thời điểm và kiểm soát không gian theo cách thầm lặng nhất. Những con tàu nhỏ bắt đầu được trao một vai trò mà trước đây chỉ những chiến hạm lớn mới đảm nhiệm. Chúng trở thành mắt xích đầu tiên trong chuỗi kiểm soát, là lớp cảm biến sống trên mặt biển, là công cụ thăm dò, răn đe và chuẩn bị cho những bước đi tiếp theo. Và cũng từ đây, một câu hỏi lớn được đặt ra. Nếu chiến tranh hiện đại không còn bắt đầu bằng đại bác, nếu quyền lực không còn thể hiện qua kích thước, thì đâu mới là thứ thật sự quyết định thắng thua? Câu trả lời nằm ở chính những con tàu nhỏ ấy. Nhưng để hiểu rõ vai trò của chúng ta cần đi sâu hơn vào từng loại, từng nhiệm vụ và từng nước đi chiến lược mà Mỹ đang triển khai. Và đó là lúc câu chuyện bước sang phần tiếp theo. Nếu phần trước cho thấy vì sao Mỹ buộc phải thay đổi cách nhìn về chiến tranh trên biển, thì ở phần này, câu hỏi quan trọng hơn là họ đã thay đổi như thế nào? Và điều đó mang lại lợi thế gì? Câu trả lời nằm ở những con tàu mà phần lớn công chúng chưa từng nghe tên. Trước hết là CCMS, những chiếc tàu không được sinh ra để phô trương sức mạnh, mà để hành động trong im lặng. CISNEM không cần hỏa lực mạnh, bởi nhiệm vụ của nó không phải là đối đầu trực diện. Thứ nó mang theo là tốc độ, sự linh hoạt và khả năng đưa lực lượng đặc nhiệm tiếp cận mục tiêu trước khi đối phương kịp nhận ra điều gì đang xảy ra. Trong chiến tranh hiện đại, đó là một lợi thế khổng lồ, bởi rất nhiều cuộc xung đột ngày nay không bắt đầu bằng tiếng súng, mà bằng việc kiểm soát vị trí, chiếm ưu thế thông tin hoặc đặt lực lượng vào đúng nơi cần thiết trước đối phương một bước. CCMS
chính là công cụ cho loại chiến tranh đó. Nó không tạo ra tiếng vang, nhưng nó tạo ra sự đã rồi. Tiếp theo là MAX 80 Stiletto, một con tàu mà ngay từ thiết kế đã phản ánh rõ tư duy chiến tranh thế hệ mới. Thân tàu nhẹ, tốc độ cao, khả năng tàng hình radar, tích hợp UAV và phương tiện không người lái. Nhưng điều quan trọng nhất không nằm ở hình dáng, mà ở vai trò. Stiletto không chỉ là phương tiện di chuyển, nó là một trạm thu thập dữ liệu di động, một nút trung gian trong mạng lưới tác chiến hiện đại. Trong chiến tranh ngày nay, ai thu thập được thông tin trước, người đó kiểm soát nhịp độ cuộc chơi, và Stiletto được tạo ra để làm đúng điều đó. Nó quan sát, truyền dữ liệu, kết nối các nền tảng khác nhau, từ UAV trên không cho đến cảm biến dưới nước. Nó không cần bắn nhiều, bởi nhiệm vụ của nó là giúp kẻ khác bắn chính xác hơn. Đó là một sự thay đổi rất lớn trong tư duy quân sự. Sức mạnh không còn nằm ở khẩu pháo, mà nằm ở mạng lưới thông tin. Còn Mark 6 thì sao? Nếu Seismic là mũi dao đột nhập, Stiletto là bộ não di động, thì Mark 6 chính là bàn tay kiểm soát vùng ven bờ. Mark 6 không được thiết kế để đánh những trận lớn. Nó sinh ra để hiện diện liên tục, bám sát địa hình, theo dõi những chuyển động nhỏ nhất trên mặt nước. Ở những khu vực nhạy cảm, nơi tàu lớn không thể vào, nơi mọi hoạt động đều mang tính mập mờ, Mark 6 trở thành công cụ cực kỳ hiệu quả. Nó phát hiện sớm, nó theo dõi âm thầm, nó tạo ra áp lực hiện diện mà không cần nổ súng, và chính điều đó khiến nó nguy hiểm. Bởi trong chiến tranh hiện đại, kiểm soát không gian còn quan trọng hơn tiêu diệt đối phương. Nhưng điểm then chốt nhất nằm ở chỗ này. Những con tàu đó không hoạt động đơn lẻ. Chúng được thiết kế để kết nối với nhau, chia sẻ dữ liệu, phối hợp theo thời gian thực. Từ Sinem, Stiletto, Mark 6 cho đến các tàu LCS, UAV, vệ tinh và trung tâm chỉ huy. Tất cả tạo thành một mạng lưới, một hệ sinh thái tác chiến mà ở đó. Tàu nhỏ làm nhiệm vụ trinh sát, tàu trung bình xử lý tình huống, tàu lớn giữ vai trò răn, đè chiến lược, và toàn bộ được điều phối bằng thông tin. Đây chính là điểm khác biệt căn bản giữa tư duy cũ và tư duy mới. Trước đây, hải quân mạnh là hải quân có tàu lớn. Ngày nay, hải quân mạnh là hải quân có khả năng kết nối tốt nhất. Và khi nhìn vào cách Mỹ đầu tư cho những con tàu nhỏ, có thể thấy rất rõ một điều. Họ không chuẩn bị cho một cuộc chiến ngắn, ồn ào. Họ chuẩn bị cho một cuộc cạnh tranh dài hạn, âm thầm, nơi ai kiểm soát được không gian trước sẽ chiếm ưu thế. Đó cũng là lý do vì sao những con tàu này không được quảng bá rầm rộ, bởi giá trị của chúng nằm ở việc không ai để ý đến chúng. Nhưng chính điều đó lại khiến chúng trở thành nhân tố thay đổi cuộc chơi. Và khi ghép tất cả lại với nhau, một câu hỏi lớn dần hiện ra. Nếu những con tàu nhỏ có thể tạo ra ảnh hưởng lớn đến như vậy, thì điều gì sẽ xảy ra khi toàn bộ học thuyết hải quân được xây dựng xoay quanh chúng? Câu trả lời sẽ nằm ở phần tiếp theo, nơi bức tranh dài hạn của sức mạnh biển bắt đầu lộ diện. Nếu nhìn lại toàn bộ bức tranh, có thể thấy một điều rất rõ, Mỹ không đơn thuần chế tạo thêm tàu. Họ đang tái định nghĩa cách một cường quốc kiểm soát đại dương. Trong mô hình cũ, sức mạnh được thể hiện bằng số lượng tàu lớn, bằng độ uy lực của hỏa lực, bằng khả năng áp đảo đối phương trong một trận đánh công khai. Nhưng mô hình đó đang dần lỗi thời. Chiến tranh hiện đại không còn diễn ra trong một ngày, một trận hay một chiến dịch ngắn hạn. Nó kéo dài, phân tán, khó xác định ranh giới và thường không có tuyên bố chính thức. Trong bối cảnh đó, điều quan trọng nhất không phải là ai bắn mạnh hơn, mà là ai kiểm soát được không gian trước, ai nắm được thông tin sớm hơn, và ai có khả năng phản ứng nhanh hơn. Đây chính là nơi những con tàu nhỏ phát huy vai trò chiến lược. Chúng không cần xuất hiện rầm rộ, chúng không cần gây chú ý, chúng chỉ cần có mặt đúng lúc, đúng chỗ và kết nối đúng hệ thống. Khi một mạng lưới như vậy được triển khai đủ rộng, nó tạo ra một thứ sức mạnh rất đặc biệt. Sức mạnh của sự hiện diện liên tục, không phải hiện diện bằng vũ lực, mà bằng khả năng quan sát, theo dõi, phân tích và sẵn sàng can thiệp. Trong một thế giới mà xung đột ngày càng mang tính vùng xám, đó là lợi thế mang tính quyết định. Điều này cũng lý giải vì sao Mỹ không đặt toàn bộ kỳ vọng vào một vài siêu tàu, mà xây dựng cả một hệ sinh thái tác chiến. Trong đó, tàu lớn giữ vai trò răn, đè chiến lược, tàu nhỏ đảm nhiệm kiểm soát thực địa, UAV, cảm biến, vệ tinh làm nhiệm vụ thu thập và xử lý thông tin. Tất cả liên kết thành một mạng lưới duy nhất. Ở mô hình này, không có đơn vị nào là trung tâm tuyệt đối. Thứ giữ vai trò trung tâm chính là dữ liệu. Ai kiểm soát được dòng dữ liệu đó, người ấy kiểm soát cuộc chơi. Và đây cũng là lý do vì sao nhiều quốc gia bắt đầu học theo mô hình này. Không phải quốc gia nào cũng có khả năng đóng tàu sân bay, nhưng nhiều quốc gia có thể xây dựng lực lượng tàu nhỏ, cơ động, được kết nối tốt. Điều đó làm thay đổi hoàn toàn cán cân sức mạnh trên biển. Những vùng nước trước đây tưởng chừng an toàn giờ trở thành khu vực nhạy cảm. Những tuyến hàng hải vốn quen thuộc giờ trở thành không gian giám sát liên tục. Và những quốc gia từng đứng ngoài cuộc chơi lớn, nay có thêm công cụ để tham gia vào bàn cờ chiến lược. Ở góc nhìn rộng hơn, có thể nói rằng Mỹ không chỉ đang thay đổi cách đánh trận, họ đang thay đổi cách chiến tranh được tiến hành, từ phô trương sang âm thầm, từ tập trung sang phân tán, từ hỏa lực sang thông tin, từ đối đầu sang kiểm soát. Và khi nhìn lại toàn bộ hệ thống từ Sinem, Stiletto, Mark 6 cho đến các lớp tàu LCS, có thể thấy rõ một điều, sức mạnh thật sự không còn nằm ở những thứ dễ nhìn thấy nhất, nó nằm ở những thứ âm thầm vận hành phía sau. Những con tàu nhỏ, tưởng như không đáng chú ý, lại đang giữ vai trò then chốt trong việc định hình trật tự trên biển, không phải bằng cách gây chiến, mà bằng cách khiến đối phương luôn phải dè chừng.
và đó chính là hình thái quyền lực mới của thế kỷ 21. Khi nhìn lại toàn bộ bức tranh vừa rồi, có một điều trở nên rất rõ ràng. Sức mạnh hải quân của Mỹ ngày nay không còn được đo bằng số lượng tàu sân bay, cũng không nằm ở việc ai sở hữu nhiều tên lửa hơn. Nó nằm ở khả năng kiểm soát không gian, kiểm soát thông tin và kiểm soát nhịp độ của cuộc chơi. Những con tàu nhỏ, từ Siemens Stiletto cho đến Mark 6, thoạt nhìn có thể không gây ấn tượng. Chúng không mang dáng vẻ hùng vĩ, không xuất hiện trên các lễ duyệt binh, không trở thành biểu tượng truyền thống, nhưng chính sự âm thầm đó lại là bản chất của quyền lực hiện đại. Bởi trong thế giới ngày nay, kẻ chiến thắng không phải là người ra tay trước, mà là người nhìn thấy trước, không phải người đánh mạnh nhất, mà là người khiến đối phương luôn phải dè chừng, và không phải quốc gia phô trương sức mạnh nhiều nhất, mà là quốc gia kiểm soát được không gian chiến lược mà người khác không nhận ra. Mỹ hiểu rất rõ điều này, đó là lý do họ không đặt tất cả vào những con tàu khổng lồ, mà xây dựng một hệ sinh thái chiến tranh phân tán, nơi tàu nhỏ, UAV, cảm biến, dữ liệu và chỉ huy hợp nhất thành một mạng lưới thống nhất, nơi mỗi đơn vị đều có thể hành động độc lập, nhưng khi cần lại kết nối thành một sức mạnh lớn hơn rất nhiều. Ở mô hình đó, chiến tranh không bắt đầu bằng tiếng súng, nó bắt đầu bằng việc ai kiểm soát được thông tin, ai hiểu rõ địa hình, ai xuất hiện đúng lúc, đúng chỗ và rút đi trước khi đối phương kịp phản ứng. Đó là lý do vì sao những con tàu nhỏ tưởng chừng không đáng chú ý lại trở thành nhân tố then chốt trong chiến lược của cường quốc số một thế giới. Và cũng chính điều đó cho thấy một sự thật lớn hơn. Trong thế kỷ 21, sức mạnh không còn nằm ở kích thước mà nằm ở trí tuệ, không nằm ở sự phô trương mà nằm ở khả năng kiểm soát, không nằm ở việc ai gây tiếng vang lớn nhất, mà ở ai khiến đối phương luôn phải dè chừng trong im lặng. Nếu nhìn theo góc độ đó, thì những con tàu nhỏ mà Mỹ đang triển khai không hề nhỏ bé. Chúng là biểu hiện rõ ràng nhất của một cuộc chuyển mình trong tư duy quân sự toàn cầu. Một cuộc chuyển mình mà thế giới chỉ mới bắt đầu nhận ra. Nếu bạn thấy những phân tích này mang lại góc nhìn mới, hãy dành một giây để nhấn like, chia sẻ video và đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới. Sự ủng hộ của bạn là động lực để chúng tôi tiếp tục phân tích sâu hơn những chuyển động quyền lực đang âm thầm định hình thế giới. Và trong những video tiếp theo, chúng ta sẽ còn quay lại chủ đề này, bởi cuộc chơi trên đại dương mới chỉ bắt đầu.